Hello, Liệu xin chào bạn, chào mừng bạn đến với kênh móc len của Dương Liệu Handmade. Video này Liệu sẽ hướng dẫn bạn móc một mẫu hoa cúc đại hay còn gọi là hoa sao nhái. Thì để móc hoàn thiện cái mẫu hoa này, các bạn sẽ chuẩn bị cho mình 3 màu len nha. Rồi, cái màu mà chúng ta làm cái phần bông hoa này thì hoa sao nhái nó có rất nhiều màu. Các bạn sẽ chuẩn bị cho mình là len miêu cô tông nha, màu chủ đạo để chúng ta làm bông hoa. Và phần vàng tươi mình sẽ làm nhụy. Và một phần xanh để chúng ta làm lá. Và phần đài hoa, đó, 3 màu chủ đạo như vậy các bạn nhé. Hoa thì nó có nhiều màu, các bạn chuẩn bị cho mình những cái màu chủ đạo để chúng ta móc bông hoa. Và kim móc mình hướng dẫn hôm nay đó là kim 2 đầu cán nhựa đầu 4/0 thì tương ứng với kim 2.5mm các bạn nha. Chuẩn bị thêm cho mình kim khâu len để mình khâu những đoạn chỉ thừa này, kéo cắt len, cái kìm bấm để chúng ta quấn tạo hình cái bông hoa nha. Và kẽm lá, kẽm cành, kẽm này là kẽm nẹp lá này, kẽm này kẽm cành để chúng ta quấn thân cây đó. Rồi thì toàn bộ những dụng cụ nguyên liệu này đều có bán ở shop và đều để cái link ở dưới bài mô tả. Các bạn kích vào cái bài mô tả đó để xem cái link mình mua những dụng cụ để chúng ta học móc cái mẫu hoa cúc, hoa sao nhái cưng này nha. Rồi chúng ta cùng vào phần bài học thôi nào. Chúng ta sẽ bắt đầu móc phần cánh hoa trước nha. Đầu tiên tạo cho mình một nút thắt và móc lên 7 mũi móc xích. 1 2 3 4 5 6 7. Rồi các bạn sẽ bỏ một chân móc đầu tiên này. Chúng ta sẽ còn lại là 6 chân móc. Thì các bạn sẽ móc vào chân thứ nhất này một mũi đơn. Chúng ta dùng ghim đánh dấu vào cái mũi đơn mình vừa móc đó, để mình sẽ móc lên các cái chân tiếp theo để mình nhớ cái mũi này. Lát nữa mình sẽ quay lại mình móc vào cái chân này nha. Tiếp tục chân thứ hai một mũi đơn, chân thứ ba mũi nửa kép, chân thứ tư mũi kép, chân thứ 5 mũi kép, chân thứ 6 cũng là chân cuối cùng. Tại vì ở đây mình đã móc 7 mũi móc xích, bỏ đi một mũi thì còn lại 6 chân móc các bạn ha. Rồi chân cuối cùng mình sẽ móc 7 mũi kép vào chung một chân móc. Móc một mũi kép đầu tiên rồi đến một mũi kép thứ hai, các bạn ngoắt lên và đâm kim vào chân móc này. Cái sợi len thừa này các bạn sẽ cho nó qua bên mặt mình cầm kim đó, để cái lát nữa mình móc cái lỗ này nó không có bị to nha. Đó, cái lỗ này là cái lỗ ngay chính giữa cái cánh hoa này đó. Cái thủ thuật để mình móc nó không có bị to cái cánh hoa ra thì mình phải ngoắt cái sợi len ngắn này qua bên tay cầm kim. Mình kéo nó qua như vậy á, là cái lỗ này nó không có bị bự nữa. Đó, ngoắt qua và mình móc thêm 2 mũi kép vào chung một chân móc đó nữa. Đó là cái lỗ chỗ này là không có bự nữa nha. Tiếp tục đến chân móc thứ tư thì các bạn sẽ kẹp cái sợi này lên này đi là vào trong mũi móc này luôn nè. 4 mũi, 5 6 7 chân móc, 7 mũi kép vào chung một chân móc. Rồi đến mép bên này chúng ta cũng móc đối xứng như phía bên này. Bắt đầu là 2 mũi kép trước, một mũi kép, một chân móc, một mũi kép tiếp theo ở chân móc tiếp theo. Rồi còn lại 3 chân cuối chúng ta sẽ hạ xuống mũi nửa kép nè. Rồi còn lại 2 chân cuối cùng là 2 mũi đơn. Rồi 2 mũi đơn ở 2 chân cuối cùng nha các bạn. Và mình sẽ móc một mũi dời vào cái chân mà chúng ta đánh dấu nè.
móc một mũi dời vào trong móc đó nha. Rồi chúng ta lên 4 mũi móc xích, 1 2 3 4. Bỏ chân móc thứ tư, mình cua lại chân thứ ba, móc một mũi đơn và đồng thời chúng ta sẽ nẹp cái phần kẽm này vào. Mình sẽ cắt cái đoạn kẽm nẹp lá khoảng tầm 20 cm nhé. Rồi chúng ta móc lên một mũi đơn, nẹp kẽm vào, bẻ cong cong cái phần kẽm này lại các bạn nè. Đó, để mình móc nó khỏi bị tuột cái kẽm ra nha. Bắt đầu tới chân tiếp theo móc một mũi đơn, chân tiếp theo móc một mũi đơn nữa, là 3 mũi đơn ở 3 chân móc nha. 3 mũi đơn ở 3 chân móc. Rồi cái chân mà chúng ta đánh dấu ghim đó, mình sẽ tháo cái dấu ghim ra tại cái chân móc này. Các bạn móc vào cái chân đánh dấu đó cho mình một mũi đơn nữa, là 4 mũi đơn nha. 4 mũi đơn liên tục nhau. Rồi bắt đầu mình sẽ tạo cái phần rìa của cánh hoa nè. Lên một mũi xích, móc vào chân tiếp theo. Chân tiếp theo là chân này nha. Cái chân chúng ta móc một mũi đơn là không có tính nè. Chân tiếp theo của mũi đơn đó, móc vào đây là một mũi đơn. Rồi chúng ta móc tiếp một mũi xích, móc vào chân tiếp theo. Chân tiếp theo là chân bên này nha, một mũi đơn. Cứ một đơn, một xích, rồi một xích, tới một đơn ở chân tiếp theo, một xích, một đơn và một mũi xích, một mũi đơn. Các bạn đếm là từ cái chân mà chúng ta lên cái mũi đơn ở ngay cái tại cái ghim mình đánh dấu đó. Đây là 3 mũi đơn liên tiếp nhau không tính nha, tính cái chân mũi đơn từ chỗ ghim đánh dấu đó nè. 1 đơn, 2 3 4 5 6. Rồi các bạn sẽ móc thêm cho mình một đơn nữa ở một chân tiếp theo nữa, là 7 mũi đơn liên tiếp và 7 chân móc. Rồi bắt đầu chúng ta sẽ đổi công thức để móc cái phần bông hoa, cái phần mép cánh cuốn bự bự này nó sẽ rìa ra như thế này. 3 chân móc này chúng ta sẽ đổi công thức nè. Móc vào đây một mũi đơn, và thay vì các bạn móc một xích thì ở đây các bạn sẽ móc cho mình 2 xích, một xích, 2 xích, móc vào cái chân mà chúng ta vừa móc mũi đơn đó, là 2 mũi đơn chung chân các bạn nha. 2 mũi đơn vào chung một chân móc, và chính giữa 2 mũi đơn chúng ta cách 2 mũi xích. Tiếp tục móc vào chân kế tiếp này một mũi đơn và lên 2 xích, móc tiếp vào tại cái chân đó luôn một mũi đơn. Đó, một cụm là 2 mũi đơn như vậy các bạn nha. Rồi qua tiếp chân tiếp theo nữa, cũng một cụm là 2 mũi đơn, và chính giữa 2 đơn là chúng ta móc lên 2 xích, hạ xuống tại chân móc đó một mũi đơn luôn. Đó là mình sẽ có 3 cụm chân móc ở ngay cái đầu của cái cánh hoa như vậy nha. Rồi còn lại ở đây là 7 chân móc, thì các bạn sẽ móc y chang như 7 cánh hoa ở phía bên này, 7 chân móc ở phía bên này, tức là mỗi chân móc là một mũi đơn và lên một xích nè. Xong mỗi chân móc này các bạn sẽ lên cho mình một xích, rồi móc tiếp vào đây mũi đơn, lên một xích, móc tiếp cho mình mũi đơn. Cứ như vậy móc 7 mũi đơn cho đến chân cuối cùng nhé. Một đơn, một xích, một đơn. Cứ như vậy các bạn lặp lại cho đến chân cuối. Một đơn, một xích. Đi cái phần kẽm vào cho nó đều luôn các bạn ha. Rồi xong 2 4 6 7 7 mũi đơn rồi. Tại cái chân móc cuối cùng này các bạn sẽ không móc mũi đơn vào nhé. Đó, các bạn để ý cái chân móc cuối cùng này cho mình nè. Cái chân móc cuối cùng là cái chân móc này, là chúng ta không móc mũi đơn vào đó.
mà chúng ta sẽ móc mũi đơn vào 3 cái mũi đơn ở mép bên này nè. Lúc chúng ta lên 4 mũi xích là móc 3 mũi đơn vào đây, thì các bạn sẽ cách một cái chân móc này. Chúng ta không móc chân móc này là chân móc cuối lúc chúng ta kết hàng ở vòng thứ nhất là chúng ta không có tính. Bắt đầu chúng ta móc 3 mũi đơn vào 3 chân móc ở cái phần bên này đây đó các bạn. 1 đơn, 2 đơn, 3 đơn. Đó, cho nó đối xứng với cái mép bên phải này. Rồi chúng ta móc một mũi dời vào chân móc đầu tiên của mũi đơn ở mép bên phải này nha. Chúng ta lấy phần len màu vàng tươi để móc phần nhụy nha. Đầu tiên các bạn tạo cho mình một vòng tròn ma thuật và móc lên một mũi móc xích. Móc vào trong vòng tròn này cho mình 6 mũi đơn. 1 2 3 4 5 6. Siết cái sợi len ngắn chặt lại để tạo cái vòng tròn khép kín. Và tại cái vòng tròn này chúng ta móc mũi xoắn ốc để cho nó tạo cái phần nhụy nó chứ chúng ta không kết hàng. Cho nên tại cái chân móc này mình sẽ móc tiếp vào chân đầu tiên này chứ không có móc bằng kiểu kết hàng nữa nha. Rồi đâm tiếp vào cái chân đầu tiên này để mình lên hàng thứ hai luôn nè. Tại đây mình móc tiếp hàng thứ hai là 1 mũi đơn. Rồi trong móc đó chúng ta móc tiếp 1 mũi đơn nữa là 2 mũi đơn, kẹp cái sợi len thừa này lại. Chúng ta cho cái kim đánh dấu vào cái chân móc của mũi đơn đầu tiên ở hàng thứ hai này để mà mình biết. Mình sẽ quay lại móc ở chân này cho nó đúng vị trí nha. Rồi hàng thứ hai chúng ta sẽ móc là mỗi chân móc là 2 mũi đơn. Thì mình sẽ có là 12 chân móc nha. Rồi các bạn móc đến chân cuối luôn. Mỗi chân móc là chúng ta móc 2 mũi đơn vào trung chân. Mình ký hiệu là chữ V. Chữ V là 2 đơn trung chân các bạn ha. Rồi tại cái ghim đánh dấu này là bắt đầu để mình nhớ để mình lên hàng thứ ba đó ha. Rồi mình sẽ gỡ cái ghim đánh dấu ra để lên tiếp tới hàng thứ ba. Hàng thứ ba thì các bạn sẽ móc cho mình là 12 mũi đơn liên tiếp, không có thêm mũi nữa. 1 mũi đơn, 2 mũi đơn. Chúng ta cũng đánh dấu vào cái chân đầu tiên của hàng thứ ba này. Tiếp tục các bạn sẽ móc tiếp cho mình là mỗi chân móc 1 mũi đơn nhé. Rồi vừa giáp tới cái chân cuối cùng rồi thì chúng ta tháo ghim ra nè. Và mình hướng dẫn cho các bạn cái thủ thuật để chúng ta kết hàng khi mình móc bằng kiểu xoắn ốc cho nó không có bị lộ cái phần kết hàng ra nha. Rồi ở tại cái chân cuối này các bạn sẽ móc cho mình vào đây, kéo lên qua móc qua 1 mũi dời. Đó. Thì tại vị trí này các bạn đừng cắt lên vội mà các bạn dời thêm cho mình 1 chân móc nữa nha. Cái chân móc mình dời thêm này mình sẽ móc chặt tay hơn so với cái chân móc dời đầu tiên. Rồi sau đó chúng ta cắt len nè, siết len ra. Và cái phần mà mình nhụy là mình sẽ dùng cái mặt trái, mặt phải nó nằm ở phía dưới đây. Đó, các bạn thấy mặt phải nó nằm ở phía dưới ha. Rồi muốn cái sợi len mình vừa cắt nó chắc chắn thì các bạn sẽ cho một mép len này,
một bên len này, kéo cái sợi len đó nó xuống ở phía dưới mặt phải đây, rồi nó sẽ không có bị bung bị tuột các bạn nha. Rồi mình sẽ bẻ cái phần trái lên, cái phần nhụy đó mình sẽ sử dụng cái phần trái để nó tạo cái điểm lên như thế này cho cái phần nhụy hoa các bạn nhé. Chúng ta sẽ lấy len màu xanh để móc phần đài hoa nhé. Đầu tiên các bạn sẽ tạo cho mình một vòng tròn ma thuật, móc vào trong vòng tròn này lên cho mình một mũi móc xích và móc vào vòng tròn một mũi đơn, 2 đơn, 3, 4, 5, 6, xong 6 mũi đơn. Chúng ta sẽ kéo cái sợi len ngắn này, nhưng mà mình sẽ kéo vừa vừa thôi nha. Rồi chừa lại một cái vòng tròn như thế này để mình cho các cái cánh hoa nó vào trong vòng tròn này, cho nên các bạn chỉ kéo nó ở cái độ rộng tương đối thôi, chứ các bạn đừng kéo chặt lại. Và mình móc một mũi dời vào trong móc của mũi đơn đầu tiên này để kết hàng lại. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn móc tiếp cho mình một mũi móc xích, móc vào chân đầu tiên 2 mũi đơn. Rồi các bạn móc tiếp theo như vậy cho mình là mỗi chân móc là 2 mũi đơn nhé. Với phần móc đài này thì các bạn sẽ chừa cái sợi len ngắn đó lại để lát nữa mình điều chỉnh cái phần rộng của cái đài hoa, mình nhét cái cánh vào á, cho nên mình không có kẹp cái sợi len thừa vào đi chung cái chân móc. Đến chân cuối cùng rồi thì các bạn cũng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên này là xong 2 hàng các bạn nhé. Bắt đầu chúng ta lên 7 mũi móc xích, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai cho mình một mũi dời, chân thứ ba một mũi đơn, chân thứ tư mũi nửa kép. Rồi 3 chân còn lại các bạn móc cho mình 3 mũi kép liên tiếp nhau, 1 kép, 2 kép, 3 kép. Tại cái chân mà chúng ta lên mũi móc xích đó là chúng ta không tính nha, mình bỏ cái chân thứ hai, đâm kim vào chân thứ ba, móc cho mình một mũi dời. Ở đây có 12 chân móc thì các bạn sẽ chia cho mình 6 cánh như vậy nha. Đó, rồi mình làm tiếp tục cánh thứ hai nè. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bỏ chân móc đầu tiên, móc vào chân thứ hai một mũi dời, chân thứ ba một mũi đơn, chân thứ tư mũi nửa kép. 3 chân móc tiếp theo, mỗi chân móc một mũi kép. Đó, rồi mình cũng cắt ra một chân móc, đâm kim vào chân móc thứ hai này một mũi dời. Các bạn lặp lại tương tự công thức như vậy cho 4 cánh còn lại nữa nha. Mình đã móc đến cánh cuối cùng rồi thì chúng ta cùng kết hàng lại bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của cánh đầu tiên này nha. Bỏ một chân móc thì mình dời vào cái chân thứ hai này. Rồi chúng ta sẽ kéo lên qua luôn, siết chặt lại, mình cắt lên nè, siết sợi len và đâm kim vào tại cái chân móc đó, mình kéo cái sợi len để xuống phía dưới, nó sẽ không có lộ cái phần len mối nối của mình ra nha. Xong cái phần đài, các bạn móc phần đài chỉ cần là 6 cánh thôi. Rồi để hai sợi len này lát nữa mình sẽ quấn tạo hình trong cái phần thân cây luôn các bạn nha. Đầu tiên là các bạn tạo cho mình một nút thắt trước, móc lên 14 mũi móc xích, 1,
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 mũi móc xích. Mình sẽ dùng một đoạn kẽm nẹp lá có chiều dài 20 cm để mình nẹp vào trong phần chiếc lá này nha. Bỏ chân móc đầu tiên nè, móc vào chân thứ hai cho mình một mũi đơn và đưa cái sợi kẽm vào. Rồi bẻ cong cái kẽm này lên chút xíu để móc nó khỏi trượt ha. Rồi các bạn móc tiếp theo cho mình là mũi trong móc một mũi đơn như vậy. Vừa móc chúng ta vừa kẹp cái sợi kẽm vào. Các bạn móc liên tiếp cho mình là 12 trong móc. 12 trong móc là 12 mũi đơn nhé. Xong 12 mũi đơn ở 12 trong móc rồi. Còn cái trong cuối cùng này thì các bạn sẽ móc cho mình 3 mũi đơn vào chung một trong móc. 3 mũi đơn này mình ký hiệu là V kép nha. 1 2 3. Rồi quay lại, móc ở mép bên trái này sẽ đối xứng như mép bên phải, tức là móc 12 trong móc là 12 mũi đơn nha. Kẹp cái sợi len thừa này đi vào trong móc luôn. Mình đã móc đến chân cuối cùng 12 mũi đơn nha. Chúng ta cùng kết hàng bằng một mũi dời vào trong móc đầu tiên của mũi đơn ở mép bên phải này, dời lên qua là mình đã xong hàng đầu tiên. Bắt đầu lên hàng thứ hai, các bạn sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và móc vào cái chân đầu tiên này cho mình là một mũi đơn. Rồi chúng ta lên 2 xích, 1 xích, 2 xích, móc vào chân thứ hai một đơn, chân thứ ba một đơn. Tiếp tục chúng ta lên 2 xích, móc vào 2 chân kế tiếp 2 mũi đơn, lên 2 xích, móc vào 2 chân kế tiếp, không phải là cái chân mà chúng ta lên xích đâu nha. 2 chân kế tiếp này 2 mũi đơn. Rồi các bạn cứ móc tương tự như vậy cho mình nha. 2 xích, hạ xuống 2 đơn, lên 2 xích, hạ xuống 2 đơn. Cứ móc như vậy cho đến chân cuối cùng ở mép bên trái này cho mình luôn nha. Rồi sau khi mình móc đến cái chân gần cuối thì chúng ta lên 2 mũi móc xích. Thì ở đây còn lại một mũi đơn nha. Một mũi đơn bên này với một mũi đơn cái góc mình vừa tạo ở mép bên phải này nữa, kết hợp là thành 2 mũi đơn, là chiếc lá của mình nó tạo thành một cái vòng tròn nha. Rồi xong một mũi đơn này chúng ta bắt đầu kết hàng bằng một mũi dời vào mũi đơn đầu tiên mình vừa móc ở mép bên phải này đó các bạn. Đó là nó tạo thành 2 mũi đơn nằm gần nhau, và 2 xích bên này 2 xích bên này, nó tạo thành một vòng đều như vậy, nó không có bị khuyết trong móc nào ha. Rồi chúng ta móc lên một mũi móc xích để rồi chúng ta sẽ chuẩn bị 8 cánh hoa, 2 chiếc lá, một phần đài và một phần nhụy để chúng mình trang trí nha. Đầu tiên thì các bạn sẽ bẻ cong cái đầu của sợi kẽm này lại trước, cong tròn lại luôn các bạn, để cái sợi kẽm này mình sẽ cho nó vào cái phần nhụy á, nó chắc chắn mà nó không có bị bung cái cánh hoa nha. Là các bạn phải dùng cái kìm á để mình mới bấm được
chứ các bạn dùng tay các bạn sẽ bẻ nó rất là đau ha. Đó, bẻ cho nó cong và nó nằm, cái phần tròn này nó nằm thẳng nè, nó nằm thẳng như vậy các bạn nha. Rồi chúng ta sẽ dùng 8 cái cánh hoa này, mình sẽ xếp thứ tự chồng lên nhau như vậy, chồng 8 cánh lên. Và cái phần cuốn á, này, cái phần cuốn này các bạn phải để nó bằng nhau nha. Cái phần mà cái mặt ngược á, chúng ta ngửa ra ngoài, cái mặt cánh hoa thuận á, mình sẽ quay cái hướng nó vào bên trong như thế này. Họ xếp đều 8 cánh cho nó chồng lên nhau như vậy. Rồi mình sẽ gấp tròn lại nè, bó tròn lại như vậy ha. Bó tròn lại xong, chúng ta sẽ đưa cái cọng kẽm này vào trong chính giữa. Rồi cho nó vào chính giữa này trước, rồi mình ở đầu mình mới điều chỉnh tiếp nha. Cho sợi kẽm vào xong, chúng ta sẽ cột cố định cái phần 8 cánh hoa và phần kẽm này vào chung một vị trí. Các bạn phải cột chặt ở cái khâu này trước. Đó, cho nó chắc chắn như thế này rồi, cái 8 cái cánh hoa này nó không có bị lung lay rồi thì mình mới làm tiếp các cái khâu khác được nha. Đó, mình sẽ đẩy cái sợi len này xuống phía dưới nè, bó chặt 8 cái cọng kẽm của 8 cái cánh hoa này lại trước. Đó, các bạn sẽ cột chặt, cột út nó lại, nó cố định cái vị trí, nó không có bị bung ra trước. Đó, rồi chúng ta sẽ cắt cái len thừa này đi. Điều chỉnh cho 8 cái cánh hoa này nó sẽ xếp chồng lên nhau, và cái phần kẽm này nó nằm ở chính giữa. Rồi bắt đầu chúng ta điều chỉnh nha. 8 cánh nè, mình sẽ xếp chồng đều đều lên như vậy. Cánh nào còn dài quá mình sẽ đẩy nó xuống phía dưới một chút. Tại lúc nãy mình cột á, nó còn có cái sự so le nhau nữa. Thì bây giờ cái phần mà mình xếp này, mình sẽ điều chỉnh nè. Cánh nào ngắn mình sẽ đẩy lên, cánh nào dài thì mình kéo nó xuống phía dưới một chút. Đó, cho 8 cánh hoa nó phải xếp chồng lên như vậy trước nha. Rồi điều chỉnh cái kẽm này lại theo cái vị trí mình sát xuống phía dưới 8 cánh nè. Rồi xong rồi, mình điều chỉnh thấy nó ổn ok rồi nha. Bắt đầu mình đưa cái phần đài hoa vào đây. Cái phần đài thì cái phần thuận ở bên ngoài, cái phần lên bình chừa này mình sẽ đưa nó vào bên trong đây. Khi mình bó chặt cái phần này á, thì mình đưa cái phần đài vào nó rất là dễ dàng này các bạn. Toàn bộ các cái sợi kẽm này mình đưa qua cái phần đài hết. Đó, đẩy cái phần đài nó vào sát bên trong luôn. Rồi đó, tại cái vị trí này các bạn sẽ điều chỉnh lại một lần nữa cho mình, cho nó chắc chắn ổn định 8 cái cánh hoa, và cái phần cuốn này nè các bạn, nó sẽ nằm ở giữa này. Đó, cái phần cái kẽm á, nó sẽ nằm ở giữa. Chắc chắn như vậy rồi, mình sẽ cho một ít keo vào trong cái phần đài này để nó dính vào trong cái bông hoa luôn các bạn nha. Vừa cho keo vào phần đài mà các bạn cũng vừa uốn nắn các cái cánh hoa nha. Tại vì khi mình cho keo là nó chắc chắn rồi á, mình không uốn được, cho nên là vừa cho keo các bạn vừa chỉnh 8 cái cánh hoa này nó phải xếp chồng lên, thì mình cho keo vào nó mới chắc chắn à. Rồi cho một ở cái vòng tròn thôi, còn các cái rìa này các bạn chừa lại nha. Xong rồi chúng ta sẽ bắt đầu quấn cái phần thân trước nè. Cho một ít keo vào trong cái phần thân này để mình đưa cái sợi len xanh vào đây, mình quấn thân trước nha. Rồi lát nữa mình sẽ cho cái phần nhụy và điều chỉnh cái cánh hoa lên sau cùng. Tại vì cánh hoa này nó lớn cho nên là mình phải điều chỉnh
3-4 lần á là nó mới được đều và đẹp. Rồi cái sợi len nó chắc vào trong cái phần thân cây rồi thì mình sẽ quấn nó xuống dài xuống dưới thôi là được các bạn nha. Đó, bóp cho cái keo nó khô lại rồi để mình dùng cái sợi len này mình quấn hết cái thân cây là được nha. Ngay cái phần đài hoa này các bạn sẽ quấn chặt cho mình thêm 2-3 vòng nữa thì nó chắc chắn nè. Thế rồi là các bạn cứ quấn xuống cho mình có độ dài có tầm 7 cm là chúng ta sẽ dừng lại để mình cho 2 chiếc lá vào nha. Đến đoạn cuối cùng này các bạn sẽ cho một ít keo vào để chúng ta chốt cái sợi len nó không có bị bung nha. Rồi mình bóp chặt nó lại để cái sợi len này nó không có bị bung khỏi cái cây kẽm nha. Quấn canh xong rồi thì các bạn sẽ điều chỉnh 8 cái cánh hoa này cho nó xếp chồng lên nhau đều cho mình trước nha. Xong rồi chúng ta sẽ dán cái phần nhụy này vào trong chính giữa cái bông hoa này. Cái phần dán nhụy này thì các bạn sẽ cho ít keo thôi. Mình cho nhiều keo quá nó sẽ bị lộ nha. Nó bị xì lộ keo ra ngoài. Đó, các bạn cho vừa vào trong cái vòng tròn vàng vàng này thôi nha. Đó, áp sát xuống cho nó vừa đủ vào trong ngay cái đoạn kẽm này nè các bạn. Rồi giữ một chút xíu để cho nó khô keo nha. Khô keo rồi thì các bạn sẽ quay xuống cái phần đài này. Đó, các bạn sẽ dán các cái cuốn hoa này vào trong cái bông hoa. Tại sao lúc nãy mình chưa có dán cái phần đài này? Tại vì các cái cánh hoa mình chưa có chỉnh chắc chắn á, mình chưa có chỉnh đúng cái vị trí á, cho nên là các bạn dán sớm là các cánh hoa này mình không có chỉnh được. Cho nên là cái khâu cuối cùng này các bạn mới dán các cái cánh của cái phần đài nha. Đó, các bạn lưu ý cho mình cái đoạn này nha các bạn. Đó, cái phần đài này là luôn luôn là cái phần dán sau cùng. Đó là các bạn dán các cái cánh đài còn lại như vậy cho mình nha. Mình chừa lại một cái đoạn xíu cho cái đài nó cong cong, nó xòe ra. Đó, chừa lại nó cong chút xíu như vậy cho mình nha. Rồi các bạn chỉnh các cái cánh lá ra cho nó bằng nha. Rồi chúng ta đã xong cái phần móc hoa cúc đại, hay còn gọi là hoa sao nhái. Rồi, mình chúc các bạn móc thành công nha. Nếu có thắc mắc gì các bạn cứ để lại bình luận bên dưới, mình sẽ trả lời các bạn trong thời gian sớm nhất nha. Bye bye các bạn, hẹn gặp lại các bạn ở những video sau. See you.